Xin chào tất cả các bạn nha. Mình sorry tất cả các bạn là hôm qua thì cái clip của mình gửi đến tất cả các bạn nó hơi trễ. Dắt mấy đứa nhỏ nó ra city nó chơi. Nó thích đi cái vòng vòng đó có hứa với nó rồi. Nhưng mà thì cũng vài tuần rồi cho nên là hôm qua thì mới dắt hai đứa với lại hai vợ chồng dắt hai đứa nhỏ đi ra ngoài cho tụi nó chơi chút, cho nên là về hơi trễ thì mong các bạn thông cảm ha. Thì mình cũng đã có biết được thêm một người chủ nữa tại Melbourne. Thì người chủ này thì họ cũng rất là dễ mà họ cũng nói cho mình biết là họ cần rất là nhiều người. Nói chung là người chủ này mình thấy họ dễ lắm, họ không có yêu cầu là tiếng Anh như thế nào hết trơn á, không có yêu cầu. Rồi bên cạnh đó là họ nói thì nếu mà có sức khỏe thì ok, có sức khỏe thì ok rồi. Họ cũng không có nói là cái tuổi tác thì 50 cũng được, tại vì hiện tại bây giờ cái chỗ của người ta là có những người là 50 mấy, có 60, có 60 mấy, có họ vẫn làm bình thường, nhưng mà miễn là có sức khỏe, đáp ứng đủ cái sức khỏe để mà làm công việc là được rồi, ok rồi. Nhưng mà các bạn nên yên tâm một điều là những cái nông trại bên này á, nó không phải như ở Việt Nam là mình tuy rằng trực tiếp mình vẫn đi ra làm nhưng mà có máy móc hết. Mình chỉ làm những cái công việc giống như là ví dụ như bây giờ mình cắt nho, mình cắt chùm nho, mình bỏ vô cái thùng kế bên, hoặc là mình đem cái thùng ra là cái thùng kế bên có cái xe mình kéo cắt bỏ thùng rồi lát một người nó chạy tới thì người ta mới lấy những cái thùng đầy đó đi, chạy tới. Ví dụ một cái hàng nho dài vậy, các bạn đứng các bạn cắt bỏ vô cái thùng nó đầy rồi thì lát có người sẽ chạy cái xe tới là bóc cái thùng đầy nó đi rồi đem vô trong những cái pin lớn hay như thế nào đó phía trong, thì các bạn chỉ đứng cắt rất là nhẹ nhàng. Rồi nếu mà cắt rau thì các bạn ngồi cắt những cái bó rau ở dưới, hoặc là máy cắt cái gì nó cũng nhẹ lắm, nó không có làm nặng đâu. Bất quá thì những bạn nữ thì đi vô trong thì các bạn đóng thùng, làm thùng ở phía trong á, thì các bạn đóng vô một thùng đó 8 kg, 13 kg, 15 kg là maximum rồi. Không có thùng nào mà nó hơn 15 kg đâu, mình nghĩ không có thùng nào hơn 15 kg đâu. 13 kg, 8 kg hoặc 15 kg là nặng lắm rồi. Cho nên mà cũng rất là dễ làm thôi. Mình thấy có công việc farm theo mình tìm hiểu và mình cũng nói chuyện thì cũng rất là dễ làm. Mà công việc không biết thì người ta sẽ chỉ cho tất cả các bạn. Người chủ nói họ sẽ chỉ, tất nhiên là ai cũng vậy, các bạn không biết qua người ta chỉ trong vòng khoảng chừng tiếng đồng hồ các bạn biết hết trơn rồi. Nó rất là dễ lắm, nó không có cái gì mà khó khăn mà đòi hỏi kinh nghiệm hay cái gì đâu. Mình nghĩ là làm farm thì tất nhiên là ai làm cũng được. Bên Úc này đâu phải là họ chuyên mướn những cái người mà chuyên làm farm đâu. Trước đây những cái người mà qua bên Úc mà để làm farm chẳng qua cũng là toàn đa số là những người đi du lịch. Đi du lịch thì người ta qua đây người ta cũng làm được vậy. Nói chung thì về vấn đề yêu cầu kinh nghiệm, mình thấy là nó thì trên cái nguyên tắc thì là như vậy thôi. Chứ mình thấy là làm farm qua bên đây các bạn chỉ đứng cắt chùm nho, các bạn cầm lên rồi các bạn đỡ ở dưới và lấy kéo cắt cái cụp và bỏ vào thùng. Đâu có gì gọi là kinh nghiệm. Hái trái xoài các bạn cũng hái xuống, cũng đâu có cái gì gọi là kinh nghiệm hái xoài. Đâu có cái nghề nào nghề kinh nghiệm hái xoài hay là nghề kinh nghiệm mà kinh nghiệm cắt nho, không có. Mà toàn là những người đi du lịch, họ đi qua bên đây họ làm farm thôi. Người ta chỉ cần chỉ một tiếng đồng hồ thì các bạn biết thôi. Cho nên là các bạn đừng có lo lắng về cái vấn đề mà cứ sợ là không có kinh nghiệm làm farm hay là không có từng làm farm thì các bạn lo lắng, các bạn sợ thôi. Chứ các bạn đừng có lo lắng về vấn đề này. Chẳng qua là cái yêu cầu của những người chủ, họ nói là sức khỏe tốt là được. Cái người chủ này mình cũng mới liên lạc, nó chỉ cần sức khỏe thôi. Còn nếu mà độ tuổi cao thì nếu mà chính phủ ra cái visa này mà không cần tiếng Anh, hoặc là không có nói về độ tuổi, hoặc là không cần độ tuổi, hoặc là độ tuổi cao tới 55, ví dụ vậy đi, 50, 55, hay là không có nói về độ tuổi bao nhiêu nhưng mà vẫn còn trong cái độ tuổi lao động, có sức khỏe được, thì miễn người chủ bảo lãnh. Thí dụ vậy, thí dụ bây giờ cái visa nó ra nó không có nói về độ tuổi đi, nó từ 21 cho tới
cho tới thì không có nói cho tới bao nhiêu, nhưng mà thấp nhất là 21 là cái độ tuổi lao động. Thì nếu mà người chủ vẫn chấp nhận cái người nào đó, thí dụ 60 tuổi hay 55 tuổi, mà người chủ thí dụ gặp người chủ phỏng vấn hoặc là xem hồ sơ phỏng vấn hay như thế nào đó, hoặc là người chủ muốn giúp tất cả người Việt thì bao nhiêu hồ sơ họ cũng lấy hết, thí dụ vậy. Thì cái vấn đề độ tuổi thì quan trọng là người chủ họ thấy những cái người mà tới xin việc hay là những cái người nộp hồ sơ muốn đi qua đây làm, thì quan trọng người chủ có chấp nhận hay không thôi. Chứ mình nghĩ là trên cái bản khung sườn pháp lý vẫn không có đề cập tiếng Anh và độ tuổi, cho nên đó là một cái điều mà chúng ta cảm thấy nó rất là may mắn, và cũng rất là gọi là một cái cơ hội rất là lớn lao. Thời gian để mà một cái visa nông nghiệp thì nó càng ngày nó càng ngắn gần, để mà nó sẽ phát hành càng ngày nó càng rút lại. Thì trước hay sau gì chúng ta cũng đều biết là cái visa nông nghiệp này nó có những cái điều kiện nó như thế nào, hoặc là có những cái điều kiện giống như khung sườn pháp lý nó không có bổ sung gì thêm, hay là nó bổ sung thêm một số chi tiết nào đó mà không có liên quan về vấn đề tiếng Anh và độ tuổi. Thì đó là một cái điều mà bây giờ chúng ta đang nắm được 50% rồi, chúng ta đang nắm được một tay rồi, thì còn một tay nữa thôi. Cho nên đó cũng là một cái niềm hy vọng và một cái cơ hội dành cho tất cả các bạn. Mà ở đây á, mình nghĩ mình nói chuyện với vài người chủ, mình thấy họ ai cũng muốn giúp người Việt mình hết, nhưng mà người ai cũng phải đợi cái visa này nó ra coi những cái chi tiết nào mà người ta có chính phủ yêu cầu như thế nào hay không. Chứ thực sự thì bất cứ người nào mà khi mà người nộp hồ sơ mà theo những cái người chủ này họ nói, nếu mà sức khỏe tốt mà trên 50 thì cũng vẫn ok thôi, nếu qua làm được thì cứ qua làm thôi, người ta cũng vẫn bảo lãnh các bạn qua làm. Quan trọng là các bạn có đủ sức khỏe để mà làm cái công việc hay không thôi. Còn vấn đề thì qua bên đó công việc thì không biết, thì người ta chỉ cắt rau, rồi cắt nho, hoặc là cắt hái xoài, là cái gì đó. Thì nói chung là những cái công việc đó thì mình nghĩ nó không có phải cần kinh nghiệm. Còn những bạn nào mà biết lái xe, máy cày hoặc là sử dụng máy cày, thì thí dụ như các bạn biết về nông nghiệp, hoặc là các bạn biết lái xe thì biết sử dụng máy móc hoặc là xe máy cày, thì các bạn sẽ làm những cái công việc chuyên về những cái máy móc, hoặc là những cái lái những cái xe máy cày. Ví dụ như có bạn nữ hay bạn nam đứng ở ngoài cắt xong bỏ thùng, thì cái bạn nào biết lái xe mà mới qua làm mà làm giỏi hay là biết lái, thì người chủ sẽ đưa cho họ cái công việc đó để họ lái cái xe họ đi thu gom những cái thùng mà người ta đã hái rồi. Đó thì tùy cái công việc thôi. Còn những bạn nào là thí dụ như thức tức thấp hay là nữ, thì nếu mà người chủ bảo đảm các bạn qua làm thì các bạn không làm ở ngoài được, thì người ta vẫn đưa các bạn đi vô trong cái set làm phía trong. Như hàng hóa, khi mà cái người nào đó đã lái xe gom hàng đi, gom hết tất cả các cái thùng mà đã đầy rồi thì đi vô trong, thì cho các bạn lựa ra. Ví dụ như các bạn lựa cái size lớn, size vừa và size nhỏ, các bạn lựa size ra. Sau khi lựa size ra rồi thì những người khác họ sẽ đóng thùng. Đó thì nó rất là nhiều cái công việc. Và khi đóng thùng rồi thì tất nhiên là một người nào đó đi gom hết những cái thùng đóng rồi bỏ lên một cái ba lệch, bỏ ba lệch xong bỏ vô cái máy rồi quay lại, quấn ráp lại rồi xúc lên. Bạn nào thì có bằng forklift thì các bạn có thể xúc những cái ba lệch đó lên xe truck, hoặc là bỏ vô trong phòng lạnh hay như thế nào đó. Rất là nhiều công việc để các bạn làm, và các bạn không làm việc này được thì các bạn làm việc khác được, không có sao hết. Cho nên một cái farm các bạn đừng có lo là không làm được việc này thì sẽ làm việc khác. Hoặc giả sử như các bạn cảm thấy những người khỏe, những người nam trẻ, giả sử bây giờ nói tại sao làm ở trong mát mà tôi làm ở ngoài nắng. Đôi khi là các bạn có cái sự suy nghĩ vậy. Ở trong mát, giả sử mình ví dụ ở trong mát thì 22 đồng, bạn đi ra ngoài nắng thì người ta trả bạn 24 đồng. Ví dụ vậy, thì bạn muốn công việc nào? Bạn bây giờ vô trong đây, ở phía trong nhà, ở trong cái set họ cần chỉ 30 người thôi, mà không lẽ bây giờ những bạn nam ở ngoài làm 24 đồng, mình ví dụ thôi nha, chứ mình không có biết chính xác là bao nhiêu tiền. Mình ví dụ bạn nam ở ngoài 24 đồng, bạn nữ ở làm phía trong thì là 22 đồng, ví dụ vậy, hoặc là 20 đồng. Thì công việc nào cũng là công việc. Nếu bạn muốn vô làm 20 đồng thì bạn làm, nhưng mà ở trong đó thì không lẽ bây giờ những bạn nam dành hết của bạn nữ, không lẽ cũng dành việc của bạn nữ. Thì mình ví dụ thôi, 30 người nữ nằm ở trong đó rồi, thì không lẽ bây giờ người nam đi vô trong đó làm
mà 20 đồng hoặc 24 đồng, nó có cái sự khác biệt hết, chứ không phải là còn bạn nữ mà muốn đi ra ngoài làm vẫn được thì bạn ở trong mà bạn làm được, bạn có sức khỏe bạn làm được thì bạn cứ ra ngoài bạn làm và bạn có 24 đồng cho 1 giờ, mình thí dụ thôi. Đó thì rất là nhiều cái công việc, mỗi công việc thì mình nghĩ là có sự cái lương nó khác nhau để mà có sự bình đẳng, chứ không phải là bạn đứng ngoài nắng bạn làm, bạn đội nắng đội mưa bạn làm và bạn 24 đồng, mà bạn ngồi ở trong bạn cũng 24 đồng. Cái đó thì nó không có đúng. Thì tùy theo cái công việc nặng nhẹ thì người chủ sẽ trả lương khác nhau. Thì theo cái cách nói chuyện thì mình hiểu được là như vậy, và người ta cũng có chia sẻ như vậy. Và cái người chủ này thì họ sẽ rất là cần nhiều người, rất là cần nhiều người. Họ không có yêu cầu gì mà khó khăn hết á, họ không yêu cầu khó khăn. Mà mình thấy thì họ nói là khi mà tuyển thì họ sẽ tuyển người, và lúc đó họ sẽ báo cho biết là có một cái công ty ở tại Việt Nam. Họ cũng đã liên lạc rồi, một cái công ty nào ở Việt Nam rồi, mình có hỏi nhưng mà họ nói thôi cứ để cái visa nó ra đã, rồi lúc đó họ sẽ báo cho biết. Cũng giống như những người chủ khác thôi, họ cũng đang đợi cái visa này nó ra, rồi nếu mà cái visa này nó ra rồi thì họ sẽ chỉ cho mình những cái nơi nào, dịch vụ nào mà họ đã có cái contract với nhau, hoặc là họ đã có nói chuyện với nhau thì họ sẽ báo cho mình biết. Thì lúc đó mình biết rồi thì mình cũng chia sẻ lại cho tất cả các bạn để các bạn biết được là các bạn tới đó tại Việt Nam, văn phòng ở tại Việt Nam. Thì cũng giống như một cái người chủ mới này, họ cũng có một cái văn phòng tại Việt Nam, nhưng mà mình không biết được là những cái văn phòng mà họ liên lạc với nhau á, nói chuyện với nhau hay ký contract với nhau, thì những cái văn phòng tại Việt Nam này á, lấy phí như thế nào, cái đó mình không biết. Thực sự cái đó là mình không biết, tùy thôi, tùy mỗi cái văn phòng nói chuyện với nhau với những người chủ hoặc như thế nào thôi. Thì mình không biết được là những cái văn phòng đó sẽ làm hồ sơ và lấy phí của các bạn như thế nào, cái đó mình không biết. Thì mình không biết thì mình không dám trả lời. Ok, thì mình cũng mới vừa có một người chủ chia sẻ những cái thông tin như vậy, thì mình cũng chia sẻ lại cho tất cả các bạn. Và mình cũng hy vọng là mình cũng mong muốn là cái visa này nó sẽ ra rất là nhanh, để mà các bạn có một cái cuộc sống nó sẽ tốt hơn. Ok, thì hôm nay á, bên cạnh đó thì mình cũng trả lời thêm những cái câu hỏi của các bạn đã gửi cho mình. Câu hỏi thứ nhất là xin lỗi các bạn ha. Câu hỏi thứ nhất là mẫu hồ sơ xin ở đâu và điều kiện liên hệ chủ farm như thế nào. Thì thực sự thì mẫu hồ sơ thì bây giờ tất cả những cái mẫu hồ sơ, tại vì mình không biết được là những cái mẫu hồ sơ tại cái nơi mà công ty dịch vụ á, nó có nằm trong cái mẫu hồ sơ của mà cái visa nông nghiệp này hay không, cái đó mình không biết. Mà khi á, các bạn đừng có lo về cái vấn đề mẫu hồ sơ. Khi mà các bạn liên hệ được, khi mà cái visa nông nghiệp này nó ra thì các bạn biết được cái nơi nào nhận hồ sơ của các bạn, thì các bạn tới đó, các bạn nộp cái hồ sơ của mình. Bên cạnh đó họ sẽ đưa cho các bạn một cái form hay một cái mẫu hồ sơ của cái visa nông nghiệp này, hay là một cái form hồ sơ nào đó mà chính phủ Úc quy định. Thì lúc đó các bạn sẽ có một cái bộ hồ sơ đó, các bạn có thể về nhà điền, hoặc là rồi sau đó là những cái thông tin nào đó các bạn điền vô cái mẫu đó, rồi các bạn sẽ đi nộp lại hay là như thế nào đó. Thì lúc đó những cái công ty dịch vụ đó họ sẽ giải thích cho các bạn thêm và đưa những cái mẫu hồ sơ. Tất nhiên là họ sẽ có những cái form hồ sơ đó để gửi cho tất cả các bạn. Còn bây giờ các bạn những cái hồ sơ này các bạn tuy rằng các bạn là có cái sự chuẩn bị thắc mắc, nhưng mà mình vẫn trả lời các bạn là bây giờ những cái form hồ sơ này nó còn quá sớm để mà các bạn chuẩn bị. Cái chuẩn bị của các bạn bây giờ là những giấy tờ cá nhân mà các bạn cần phải làm trước, rồi sau đó các bạn tìm hiểu những cái nơi mà các bạn dịch ra tiếng Anh và có đóng dấu mộc mà các bạn nói là sẽ đi Úc làm việc, xuất khẩu lao động qua Úc làm việc, lại khá là vậy. Thì có chức năng điều đó, cái mộc đó thì các bạn làm những cái điều đó trước thôi. Còn nếu như mà
Còn những cái giấy tờ khác hoặc là những cái form khác thì các bạn phải đợi cái visa này ra, rồi khi các bạn tới những cái nơi agent hay là dịch vụ làm giấy tờ hoặc luật sư làm giấy tờ thì tất nhiên nơi đó sẽ đưa những cái form cho tất cả các bạn về các bạn điền. Các bạn nên nhớ là như vậy. Còn bây giờ không có một cái form nào, cũng không có ai dám chắc một cái form nào đúng cho cái visa nông nghiệp này cả. Bản thân mình cũng không biết. Mình cũng xin trả lời vậy để cho các bạn hiểu ha. Câu hỏi số 2 là làm hồ sơ xin việc bằng mẫu đơn xin việc ở Việt Nam và viết bằng tiếng Việt và nộp ở đâu? Thì câu này thì mình nghĩ rằng mình cũng trả lời cái câu này, nó cũng giống như cái câu số 1 vậy đó. Các bạn cũng phải đợi cái visa này nó ra. Rồi sau khi cái visa này nó ra thì các bạn đợi những cái nơi làm mà mình sẽ sau này mình biết á, mình chia sẻ cho các bạn, thì các bạn tới đó các bạn xin cái hồ sơ, cái form để các bạn làm. Rồi khi các bạn làm xong, tất nhiên là những cái form á, nếu mà họ kêu các bạn làm tiếng Việt thì các bạn cứ điền vào tiếng Việt. Nếu như họ làm tiếng Anh thì bắt buộc các bạn phải viết bằng tiếng Anh. Viết bằng tiếng Anh như thế nào? Các bạn viết bằng tiếng Việt, sau đó các bạn đi dịch lại qua tiếng Anh cái chỗ mà dịch hồ sơ của các bạn luôn, thì các bạn dịch luôn để đóng dấu luôn. Thí dụ như vậy, thí dụ họ kêu các bạn viết bằng tiếng Anh thì các bạn sẽ viết bằng tiếng Việt. Các bạn nói là hỏi cái nơi mà làm dịch vụ các bạn viết bằng tiếng Việt, sau đó các bạn đi dịch qua tiếng Anh, được hay không? Và đóng dấu giống như những cái hồ sơ của em đang làm. Rồi để mà các bạn nộp vô đó, thì đó là cái mà các bạn cần phải hỏi khi mà một cái nơi làm dịch vụ hồ sơ cho các bạn. Bởi vì sao? Họ ăn tiền, ăn phí các bạn. Họ ăn cái phí cho các bạn, các bạn trả phí cho họ, thì tất cả những cái giấy tờ, những cái gì mà thắc mắc của các bạn thì người ta sẽ trả lời cho các bạn hết. Bởi vì người ta các bạn trả tiền cho họ, họ làm dịch vụ cho các bạn, thì bạn có quyền hỏi và bạn có quyền yêu cầu. Đó là mình trả lời cho tất cả các bạn như vậy ha. Thì đó là cái câu số 2. Câu số 3 là nếu làm đóng thuế 38 giờ một tuần rồi làm việc kiếm thêm thu nhập, làm việc khác á, mà kiếm thêm thu nhập được không? Bên cạnh đó thì có mua được xe, mua đất, mua chứng khoán được hay không? Thí dụ như bây giờ các bạn đi qua bên đây, các bạn làm trên cái hợp đồng á, và những video clip trước mình cũng đã nói rồi, và trên bản khung sườn pháp lý cũng đã nói rõ ràng, khi các bạn đi qua bên đây làm, các bạn đã ký hợp đồng với một người chủ bảo lãnh cho các bạn, thì các bạn chỉ làm việc cho cái người đó thôi. Tuy rằng các bạn làm 38 tiếng, các bạn nói, tại vì trên hợp đồng á, mình biết chắc một điều là họ sẽ ghi là trong những mức quy định của chính phủ làm là tối thiểu 38 tiếng một tuần. Nhưng tại sao họ phải ký hợp đồng với một cái luật sư di trú hoặc là một dịch vụ di trú? Bởi vì trong cái bản hợp đồng nó có những cái điều kiện ràng buộc. Khi những người chủ cần bạn đang làm việc, hoặc ví dụ như công việc đó đang trong cái mùa thu hoạch, mà cái hợp đồng của người ta cần giao cho những người khách khác, thì họ phải cần nhân công và cần các bạn làm thêm giờ. Thí dụ bây giờ hôm nay người ta xuất ra 100 thùng xoài, nhưng mà bây giờ các bạn chỉ nói làm 8 tiếng thôi, không được. Bây giờ tôi yêu cầu anh làm thêm 2 tiếng nữa để mà tôi đủ cái số lượng 100 thùng xoài để tôi giao cho khách hàng. Bắt buộc các bạn phải làm. Bởi vì sao? Thứ nhất, họ bảo lãnh các bạn. Thứ hai, trên hợp đồng nó có cái sự ràng buộc. Thì không phải các bạn chỉ nói tôi chỉ làm 38 tiếng thôi. Không phải. Các bạn phải làm theo những cái giờ giấc của chủ yêu cầu. Nhưng chủ yêu cầu không phải là ngày nào cũng vậy. Không phải ngày nào cũng vậy. Trong những cái lúc mà người ta cần các bạn làm để các bạn ra cái sản phẩm cho họ, hoặc là hái xoài nhiều hoặc là hái nho nhiều để ra cái sản phẩm cho họ. Bởi vì nếu như các bạn không hái thì thêm một ngày thì tất nhiên là những cái trái xoài, trái nho của họ nó sẽ bị hư. Người ta không có muốn như vậy, cho nên chính vì vậy thì người ta mới cần các bạn để qua bên đây làm việc với họ. Đôi khi
bạn nói bạn làm 8 tiếng ok, bạn làm 8 tiếng ok, nhưng mà trong những cái lúc mà người ta cần thì người ta yêu cầu các bạn làm thêm 2 tiếng hoặc 3 tiếng, các bạn cũng phải làm cho họ. Bởi vì sao? Họ giúp các bạn, họ bảo lãnh các bạn, thì ngược lại các bạn cũng làm cho họ, và chỉ làm cho một người chủ đó thôi. Chứ các bạn nói bây giờ tôi chỉ làm đúng 38 tiếng thôi, tôi không có làm thêm nữa, tôi mệt, tôi muốn dưỡng sức, tôi làm để ngày mai tôi làm tiếp 38 tiếng. Rồi các bạn không làm ở đó, các bạn đi qua chỗ khác các bạn làm, hoặc là các bạn đi làm một công việc gì đó mà không phải là cái công việc mà người ta bảo lãnh các bạn qua làm, thì cái đó không được, chắc chắn là không được. Và sau này thí dụ như các bạn muốn xin, nếu mà chính phủ cho thường trú dân thì các bạn chắc có được, thì chính phủ sẽ hỏi là người chủ là cái người này ok hay không, hoặc là chính phủ sẽ đưa vô hỏi cái chủ farm đó là 100 người công nhân của anh nè, bây giờ làm ở đây là có ok hết không. Nếu mà ok hết là chính phủ sẽ cho vô thường trú dân. Nhưng mà người chủ nói ok, có 90 người là ok thôi, còn 10 người này không có ok. Bởi vì sao? Bởi vì các bạn chỉ nói làm 38 tiếng thôi, các bạn không có chịu làm. Rồi người ta yêu cầu các bạn anh em ơi, em ra ngoài đó em cắt thêm cho anh đó là 10 thùng nho nữa, để thì chiều nay anh đã xuất hàng đi rồi. Và nói không, đủ 8 tiếng rồi, không có làm nữa, mệt, không có làm nữa. Tất nhiên là người ta cần thì cái nói trên cái hợp đồng người ta nói là khi nào người ta cần các bạn làm thêm giờ thì các bạn phải làm thêm giờ. Mình nghĩ chắc cái điều này nó sẽ có trong cái hợp đồng, chắc chắn luôn. Mình nghĩ chắc chắn là cái điều này nó sẽ có. Bởi vì sao? Mình biết được là bên đây cái nông trại họ làm việc, tuy rằng họ nói các bạn làm 8 tiếng, tuy rằng như vậy, nhưng mà đôi khi có những lúc mà những cái vô cái vụ mùa, giống như bây giờ sắp sửa vô cái vụ mùa cherry nè, rất là nhiều nông trại họ cần người để hái cherry, mà không, các bạn nói chỉ làm 8 tiếng thôi, mà trong khi đó các bạn không hái cherry thì thêm một ngày nữa nó chín thêm, người ta sẽ bị mất cái sản lượng của người ta. Đâm ra là người ta cần các bạn hái để mà bỏ vô phòng lạnh, để mà trữ trong phòng lạnh để mà không có bị hư, mà cái năng suất người ta có, cái số lượng người ta có. Cho nên là các bạn phải đáp ứng những cái công việc đó cho người chủ, chứ các bạn không có nói rằng là mình làm 38 tiếng rồi thôi. Rồi sau này thí dụ như người chủ, tất nhiên là thế mà các bạn nói các bạn mệt quá, các bạn không làm nữa, các bạn như vậy thôi, nhưng mà người ta lại thấy các bạn là đi làm một công việc khác thì thứ nhất là không được, thứ hai là các bạn không làm việc khác đi, các bạn về nhà các bạn nằm ở đó, các bạn không có làm gì hết. Thí dụ như các bạn bệnh, các bạn mệt, các bạn xin nghỉ một ngày cũng không sao, họ sẽ cho các bạn nghỉ. Hoặc là các bạn nói bây giờ mình làm mệt quá rồi, em muốn nghỉ 1 ngày 2 ngày, em bệnh, em muốn nghỉ 1 ngày 2 ngày, hay em cảm thấy mệt quá, ok, lâu lâu một lần các bạn như vậy, họ sẵn sàng cho các bạn nghỉ, bởi vì họ muốn đảm bảo sức khỏe cho các bạn. Nhưng mà khi mà đã đi vô làm việc thì các bạn phải làm cho nó tốt, cho nó có tình với người chủ một chút, để chi, để là sau này thí dụ như các bạn có vô được thường trú dân thì người chủ sẽ đánh giá trên cái hồ sơ của các bạn là bạn tốt. Còn nếu như bạn không tốt, thí dụ như cái đợt đầu các bạn qua làm 7 tháng hay 9 tháng, các bạn làm 7 tháng 9 tháng thì người chủ họ thấy 9 tháng này cái em gái này là làm tốt nè, ok, ký hợp đồng cho em qua làm năm thứ 2. Bởi vì tại sao á, là trên cái bản khung sườn nói là các bạn làm 7 tháng 9 tháng, rồi sau đó các bạn phải về Việt Nam để nghỉ ngơi và quay được trở lại là với điều kiện người chủ chấp nhận tiếp. Còn nếu người chủ không có chấp nhận thì chắc chắn các bạn không có quay trở lại được đâu. Chính vì vậy là các bạn phải cố gắng, các bạn làm, thứ nhất vì cái tương lai của mình, thứ hai là cũng vì giúp người chủ bảo lãnh mình, thì mình làm hết sức để mà đáp lại cái ân tình mà họ giúp mình thôi. Họ bảo lãnh mình qua bên đây mình làm, thì đó là làm gì làm các bạn. Tuy rằng đó là tiền là một chuyện, nhưng mà bên cạnh cái tiền nó cũng phải có cái tình để mà nó được bền lâu, nó có cái sự lâu dài. Chứ bây giờ các bạn chỉ nghĩ tiền, hoặc các bạn chỉ nghĩ bản thân mình không, mà các bạn không nghĩ đến người khác thì nó không có bền. Mình nghĩ nó không có bền. Chính vì vậy thì các bạn rất là mong có một người chủ nào đó để bảo lãnh mình. Thì bây giờ có một người chủ nào đứng ra bảo lãnh mình rồi, qua bên đây làm rồi, thì mình mệt thì mình nói mình mệt,
mình mệt, mình bệnh, người ta thấy mình bệnh, thực sự bệnh thì người ta cho mình nghỉ, cái chuyện đó không có sao. Nhưng mà mình đừng có lấy một cái lý do gì đó để mình nghỉ hoài, hay là mình không có chịu làm. Thứ nhất là các bạn sẽ không được người chủ họ sẽ ký cho các bạn đi qua lịch năm thứ hai các bạn làm. Đó là một cái điều thứ nhất. Thứ hai, nếu các bạn có qua làm đi chăng nữa thì sau này lỡ mà chính phủ cho phép các bạn vô thường chủ dân thì họ cũng sẽ không ký cho các bạn, bởi vì họ nói là bạn không tốt, họ nói bạn không tốt, cho nên đâm ra họ không có đồng ý cái người này sẽ ở lại. Thì chính phủ sẽ dựa trên những cái ý kiến của những người chủ, tại vì những người chủ là những cái người mà bảo lãnh các bạn, biết các bạn và các bạn làm như thế nào, rồi tư cách các bạn đó làm sao, thì chính phủ sẽ tin cái người chủ và biết ok nên là như vậy. Cho nên là các bạn nên cố gắng mình làm cho nó tốt công việc của mình, thứ nhất. Thứ hai là mình nên cũng có cái tình với cái người mà đã bảo lãnh mình. Tuy rằng họ cần mình qua mình làm kiếm tiền, nhưng bên cạnh đó thì các bạn nên có một cái tình để mà cuộc sống mình nó có cái sự vui vẻ hơn, và tương lai của mình nó có những cái điều nó tốt đẹp hơn. Thì mình cũng xin có ý kiến như vậy. Bên cạnh đó thì bạn hỏi là có thể mua xe, mua đất, mua chứng khoán được hay không. Nếu các bạn có tiền, các bạn có thể mua chiếc xe để các bạn làm phương tiện đi đây đi đó, rất là tốt. Những bạn nào mà có bằng lái xe ở Việt Nam thì các bạn lấy cái bằng lái xe 4 bánh đó, 4 bánh. Nếu mà các bạn nào chưa lấy thì các bạn có thể lấy được, không có sao, lấy được cái bằng lái xe thì các bạn lấy. Nhưng mà để cho chắc ăn thì những bạn nào có rồi thì các bạn dịch ra tiếng Anh, giống như cái hồ sơ của mình đó, các bạn dịch ra tiếng Anh rồi đóng mộc. Qua bên đây các bạn chỉ là mượn một chiếc xe nào đó chạy, hoặc là các bạn bỏ tiền đó. Một chiếc xe rẻ lắm, 2.000, 3.000 có, 5.000 có, 10.000 có, mấy ngàn cũng có. 2-3 người hùng vô mua chiếc xe cũng được, không sao. Các bạn mua một chiếc xe rẻ thôi, các bạn chạy. Các bạn chưa quen đường xá bên đây thì mình nghĩ ở dưới những cái farm nó không có phải đông đúc như trong cái city, cho nên là các bạn rất là dễ chạy. Mà các bạn nên nhớ là mình sẽ có một cái video clip mình nói về cái cách lái xe bên này sau. Tại bây giờ nói về điều này nó quá sớm đi, nó quá sớm, mình không có nói về những cái điều này, tại vì mình nghĩ nó không có cần thiết phải nói về cái điều này đấy ngay bây giờ. Chính vì vậy thì mình không có chia sẻ các bạn về những cái điều đó. Nhưng mà nếu các bạn có bằng lái xe thì các bạn rất là tốt, qua bên đây để các bạn lái được một chiếc xe. Các bạn có thể cầm cái bằng của Việt Nam, các bạn dịch ra tiếng Anh, các bạn qua bên đây các bạn lái được. Mình nhớ là các bạn được lái trong vòng 1 năm, không biết là bây giờ luật nó có thay đổi như thế nào chưa, nhưng mà trước đây mình nhớ có vài người sinh viên qua bên đây học thì có nói với mình là lái được 1 năm, sau đó bắt buộc phải đi đổi bằng, lấy bằng của Úc đó. Thì mình nhớ như vậy thì mình nói thôi, mình không biết bây giờ nó đã có đổi luật hay chưa, thì cái đó mình không biết. Còn bên cạnh đó thì các bạn có thể có tiền, các bạn có thể đầu tư mua nhà, mua đất cũng được, không sao. Nếu các bạn muốn các bạn có thể mua. Rồi các bạn có thể mua chứng khoán hay cái gì đó. Trong đây các bạn hỏi có mua chứng khoán được không, các bạn có thể mua, cái đó là quyền cá nhân của các bạn. Mình cũng xin trả lời thêm là có những bạn hỏi mình là có hình xăm có đi được không. Thì mình nói thiệt các bạn, thì bên đây á, người ta ai cũng xăm hết chứ, ngay cả những con nít mà gái Úc 17, 18 tuổi nó xăm đầy hết. Các bạn đừng có lo. Bây giờ một bạn nam nào hay bạn nữ nào đó mà ở Việt Nam có xăm hình không có sao đâu, qua bên đây người ta thấy các bạn đẹp nữa. Các bạn đừng có lo cái chuyện xăm. Tại vì bên Úc này 10 người hết 9 người rưỡi rồi đi xăm hết trơn rồi. Xăm mà nó xăm còn hết người luôn á. Cái đó là cái quyền tự do cá nhân, trên thân thể của mình, tự do cá nhân. Nó không có phải là một cái gì đó mà ở Việt Nam chúng ta nói là nữ là xăm thì kỳ quá, hay nam xăm thì chắc giang hồ hay sao đó. Không có đâu. Bên đây không có cái sự suy nghĩ như vậy đâu. Cái đó là tự do cá nhân. Anh thích thì anh làm, miễn là anh đừng có làm công việc để ảnh hưởng tới người khác là được. Đó, vậy thôi. Thì các bạn đừng có lo về vấn đề xăm. Mình sực nhớ tới cái câu hỏi của một người bạn hỏi mình như vậy, thì sẵn đây mình cũng trả lời cho bạn đó luôn ha. Ok, rồi đó là cái câu hỏi số 3. Ok, câu hỏi số 4 là nếu được tự
đi du lịch 3 tháng làm sao liên lạc với chủ farm được? Theo mình biết nếu các bạn đi du lịch á, thì trên cái du lịch nó có một cái điều là cái nơi tới thứ nhất là phải có người bảo lãnh, phải có người nào đó đứng ra bảo lãnh các bạn. Bởi vì tại sao? Bởi vì á, là bảo lãnh là bảo lãnh khi mà các bạn qua bên đây các bạn đi du lịch, thì cái người bảo lãnh các bạn á, là thứ nhất là bạn cung cấp cái nơi tới, nơi ở. Thứ hai là cái người bảo lãnh cho các bạn cũng sẽ là bảo lãnh luôn về vấn đề sức khỏe trong lúc cái thời gian các bạn ở Úc. Đó là cái điều thứ hai. Cái điều thứ ba nữa là thì bên cạnh đó thì một cái người ở bên đây thì bảo lãnh các bạn thì họ sẽ khó việc gì xảy ra ngoài xã hội thì cái người đó cũng đứng ra mà để mà nói chuyện. Giống như các bạn đi ngoài đường các bạn bị đụng xe hay là cái gì đó, người ta đụng các bạn hay lỡ các bạn lái xe các bạn đụng người ta, thì ít ra người ta cũng biết được có một cái người ở bên này để mà đứng ra để lo cho các bạn. Thì đó là cái điều thứ ba như vậy. Còn nếu mà các bạn đi một mình, điều thứ nhất các bạn cần phải chứng minh là các bạn có tài sản ở Việt Nam để các bạn quay trở về. Điều thứ hai, các bạn phải báo và chứng minh cho họ biết là cái nơi tới của các bạn ở đâu, cái nơi tới nào của các bạn tới Úc, các bạn phải có cái nơi tới. Rồi đó là cái điều thứ hai. Cái điều thứ ba là các bạn phải chứng minh các bạn đi qua Úc đi du lịch như thế nào. Các bạn phải nói cái kế hoạch của mình trong cái cuộc đi du lịch của các bạn, thì các bạn phải chứng minh được cái điều đó. Còn có cái điều gì nữa hay không thì mình không biết, nhưng mà mình nghĩ là còn mà hiện tại bây giờ mình cũng không có nhớ hết. Nhưng mà ba cái điều đó là ba cái điều chính. Ví dụ bây giờ các bạn nói các bạn đi qua bên Úc này, các bạn đi du lịch rồi, các bạn đi du lịch tự túc, các bạn chứng minh tài sản các bạn có rồi. Thứ hai, nơi đến của các bạn nằm ở đâu. Không lẽ bây giờ các bạn nói là các bạn đi tới cái farm để các bạn làm, nhưng là trên cái hồ sơ của các bạn thì khi các bạn nộp vô thì người ta cũng sẽ hỏi cái người đó có biết bạn tới hay không. Còn nếu như các bạn nói các bạn đi qua đây du lịch thì các bạn phải tới book cái khách sạn, phải book cái khách sạn nào đó để mà cái booking của cái khách sạn đó thì các bạn trả tiền. Các bạn trả tiền rồi cái khách sạn đó nó đưa receipt cho các bạn, thì các bạn lấy cái receipt này để nộp vô trong cái sở di trú ở Việt Nam, thì các bạn chứng minh tôi đã có nơi tới. Chứ không lẽ bây giờ các bạn biết cái nơi nào đó các bạn tới. Bây giờ các bạn đi tới bấm tới cái farm của Darwin đi, rồi các bạn, người ta đã có chấp nhận các bạn tới chưa? Người ta đâu có chấp nhận các bạn đâu, mà các bạn có một cái giấy tờ nào đó để mà các bạn đi tới đó để các bạn nộp cho trong lãnh sự quán Việt Nam. Làm sao có? Người ta có biết bạn là ai đâu mà người ta viết cho bạn một cái tờ giấy nhận bạn làm. Người ta đâu có biết là bạn là ai. Rồi mất công rồi người ta viết cho bạn một tờ giấy, rồi lỡ có chuyện gì người ta bị ảnh hưởng tới công việc của người ta đâu có chịu làm được cái điều đó. Chính vì vậy á, là nếu mình nghĩ các bạn đi du lịch một mình nó rất là khó. Mình không biết là ở Việt Nam có làm được cho các bạn hay không, cái đó mình không biết. Nhưng mà theo mình nghĩ là đi du lịch một mình tự túc thì mình nghĩ nó khó. Hy vọng là Việt Nam có thể làm được cho các bạn, thì mình nghĩ là như vậy thôi. Thì mình cũng xin trả lời với các bạn như vậy ha. Và cái câu cuối cùng mình nói thiệt các bạn là mình đọc cái câu hỏi này cũng mới gửi cho mình thôi. Mình đọc cái câu hỏi này mình tự nhiên cái mình thấy mình nó trẻ lại. Thiệt, mình thấy mình trẻ lại thôi. Bây giờ không biết phải trả lời câu hỏi này như thế nào. Tự nhiên mình bây giờ mình lớn, mình có gia đình, có con. Đôi khi đi ra ngoài đường thì thấy cái lớp trẻ bây giờ nó yêu đương mà mình nhiều lúc mình muốn trời, sao nghĩ là hồi đó mình khờ quá, mình rất là khờ. Hồi trẻ, nói chung là những người nào tầm tuổi của mình hoặc trước đó thì nhìn lại cái tuổi mà tầm cỡ mới lớn mới yêu 20 mấy tuổi, thấy hồi xưa mình khờ. Không phải khờ vì cái sự suy nghĩ, nhưng mà cái điều kiện, cái thời điểm đó nó không có bất cứ một cái gì hết trơn, nhiều hết trơn á. Điều kiện không có nhiều, cho nên là chính vì vậy là nói cho dễ hiểu là khờ. Còn bây giờ tuổi trẻ bây giờ thì smartphone, internet, cái gì cũng có, xe thì xe gì cũng có, cho nên là tuổi trẻ bây giờ rất là
rất là năng động, rất là năng động. Thì mình thấy một cái câu hỏi này thì khi mình đọc rồi thì mình nghĩ các bạn cũng mắc cười. Ok, thì cũng trả lời cho cái này gọi là tuổi trẻ yêu đương nè. Mình cũng trả lời cho bạn đó như vậy ha. Nếu qua đây làm rồi yêu một người Úc hoặc một người làm chung thì lỡ có con với nhau thì sao? Yêu quá luôn rồi. Thì sao? Ok, có bị đuổi việc về nước không? Có con sanh ra luôn thì sao đây? Ok, câu hỏi này đưa cho mình vô một cái thế, nói thiệt luôn, vô một cái thế mà mình không biết phải trả lời. Với cái này là một cô nàng hỏi mình, trả lời cô nàng này sao đây? Để mình ngưng chút nữa ha, mình uống miếng nước. Ok, trước khi mình trả lời cái câu hỏi này á, thì cái này là mình nói là không phải là mình khuyến khích các bạn đâu nha. Mình không phải là khuyến khích, cũng không phải là cảnh báo, mà mình chia sẻ. Nếu như trường hợp bạn nào qua bên đây còn độc thân, hay là bạn nữ, cho bạn nam gì qua bên đây, các bạn làm trong lúc làm cái quá trình của các bạn, thí dụ như một bạn nữ thấy một người đàn ông Úc đó cũng làm chung tại cái chỗ làm, hoặc là các bạn đi chơi ở đâu đó, vô tình các bạn quen một người Úc, thì các bạn có yêu thương với nhau, tình cảm với nhau. Cái chuyện đó là cái chuyện cá nhân, và cái chuyện đó là chuyện mình không có, cái đó là cá nhân của mỗi người, mình không có, ngay cả người chủ cũng không có ý kiến gì đâu, đó là chuyện cá nhân của mỗi người thôi. Nếu mà thực sự hai người yêu thương với nhau thì mình nghĩ cái điều đó nếu thực sự thì nó cũng tốt thôi. Nhưng mà đây không phải là mình khuyến khích các bạn, mà nếu như trường hợp đôi khi có những cái chuyện nó không có phải đúng như cái ý của mình, thì lỡ sau này các bạn có một cái điều gì đó thì các bạn sẽ hối hận, các bạn sẽ ăn năn hối hận. Còn nếu như trường hợp mà hai người yêu nhau thật, mà có cái dự tính sẽ đi tới cái hôn nhân, thì các bạn cho mình một cái thời gian thử thách. Các bạn có qua lại với nhau, có yêu thương với nhau, chủ farm biết, người làm chung biết, các bạn có giới thiệu người này đi tới cái chỗ farm, một cái chỗ ở các bạn, rồi các bạn giới thiệu cho bạn bè các bạn biết, rồi chủ farm biết, mọi người biết, là một cái tình yêu công khai chứ không phải là giấu giếm. Không phải giấu giếm bất cứ cái gì. Mình yêu thì mình nói mình yêu, mình công khai. Cái công khai này là cái công khai để sau này tốt cho cái hồ sơ của các bạn. Nếu mà thực sự là đó là một cái tình yêu thật sự, thì khi mà các bạn yêu nhau thật rồi, sau đó lỡ trong cái câu hỏi của một cô bé này hỏi mình, cái này là cô này cũng cắt cớ với mình lắm nè, riết cho mình qua là gọi là tâm lý luôn, cho qua gọi là vấn đề giải đáp về vấn đề tâm lý luôn. Thì lỡ hai người thực sự yêu thương nhau mà có con, ví dụ là có con, thì cô hỏi là có con, ok, thì các bạn nên suy nghĩ là có nên có con hay không. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai là chín chắn trong cái tình yêu này chưa. Đó là điều thứ hai. Cái điều thứ ba, mục đích mình sẽ lấy một cái người này là vì cái gì. Các bạn nên suy nghĩ kỹ về cái điều đó. Đó là điều thứ ba. Ok. Đã có ba cái sự giải đáp này trong cái sự suy nghĩ của mình rồi, thì các bạn có thể đi tới đến cái hôn nhân. Sau khi các bạn yêu thực sự và các bạn đi về Việt Nam, hoặc cái người Úc ở đây mà các bạn yêu á, thì sẽ làm một cái hồ sơ ra một cái luật sư di trú, và làm một cái hồ sơ để mà đám cưới bạn, hoặc là hai người tổ chức đám cưới tại Úc, hoặc sau đó bạn về Việt Nam, rồi hai người cũng sẽ về Việt Nam chung, rồi làm đám cưới với nhau. Có những cái hình ảnh, có những cái chứng minh là quen ở bên Úc này, rất nhiều người làm chứng. Thì lúc đó các bạn không còn giữ cái visa nông nghiệp này nữa, và các bạn sẽ lấy cái visa hôn nhân. Thì lúc đó là một cái hình thức khác cho một cái visa khác,
các bạn yêu thương nhau thực sự, chứng minh với chính phủ Úc là thực sự các bạn có tình yêu, tình cảm trong cái thời gian các bạn làm việc ở đây, thì chính phủ Úc sẽ cấp cho bạn cái visa, gọi visa hôn nhân. Rồi lúc đó các bạn qua đây, rồi hai người sống chung với nhau, cái đó là chuyện bình thường rồi. Thì mình cũng xin trả lời như vậy để cho các bạn. Rồi lúc đó các bạn có con hay là như thế nào đó thì cứ tiếp tục như vậy. Thì mình nghĩ trong lúc mà các bạn yêu nhau mà cái visa nông nghiệp này các bạn còn đang giữ, thí dụ cái visa nông nghiệp này là 9 tháng, các bạn qua làm 9 tháng, các bạn yêu một người, trường hợp lỡ như các bạn có con trong cái thời điểm các bạn đang làm luôn trong cái thời điểm các bạn đang làm, thì các bạn sinh con ra, thì cái thứ nhất là hai người sẽ đi làm cái giấy tờ để mà cho cái đứa con đó là theo tên của người cha thì nó sẽ được quốc tịch Úc. Nhưng mà mình nghĩ rằng là cái người vợ họ đi khám bác sĩ thì bạn phải trả tiền, bắt buộc bạn phải trả tiền, mặc dầu cái người Úc đó là người quốc tịch Úc. Thì khi mà cái người mà yêu bạn dẫn bạn đi tới bác sĩ để khám thai, khám định kỳ thì bạn cũng phải trả tiền, tại vì bạn chưa được bất cứ một cái gì ở đây cả, cho nên bạn phải trả tiền. Thứ nhất. Thứ hai, trong lúc mà các bạn mang thai thì mình nghĩ là cái visa của các bạn chỉ có 9 tháng. Mình không biết là lúc cái thời điểm đó là các bạn đã sanh chưa, mình nghĩ chưa sanh đâu. Các bạn qua đây phải có cái quá trình quen nhau, rồi các bạn đi về xong các bạn qua lại rồi các bạn năm thứ hai các bạn có con, thì ví dụ vậy. Thì khi các bạn có sanh đó bên đây mà các bạn chưa có cái gì, các bạn phải trả tiền cho bệnh viện, bạn phải trả tiền cho bệnh viện. Bạn không trả tiền thì cái người quen bạn, người chồng tương lai của bạn phải trả tiền cho bệnh viện. Mặc dầu người chồng là người ở Úc nhưng mà bạn là nữ, bạn người quốc tịch Việt Nam, bạn phải trả tiền cho bệnh viện. Và con của bạn có thể theo họ cha ở bên cha và quốc tịch Úc. Thì sau này hai người làm giấy tờ với nhau, làm hồ sơ với nhau để được cấp cái visa hôn thê, thì các bạn cũng sẽ được vô thường trú dân. Lúc đó là bạn qua một cái gì khác, thường trú dân. Trường hợp thí dụ một bạn nam lấy một bạn nữ ở bên này là quốc tịch Úc, thì khi hai người có con thì cũng giống như bạn nữ vậy. Thì người nữ bên này nó khác có một điều, người nữ là quốc tịch Úc khi sanh con bên này thì không có tốn tiền, bởi vì đó là người quốc tịch Úc, người Úc, và sanh con ra thì lấy quốc tịch Úc của mẹ luôn để mà được ở Úc. Rồi người mẹ đi về Việt Nam hoặc là ở đây hai người làm đám cưới, sau đó là các bạn về Việt Nam rồi làm những giấy tờ gì đó, rồi các bạn qua đây theo cái trường hợp mà hôn thê, vợ chồng, thì các bạn đổi qua cái giấy tờ như vậy. Các bạn không có ảnh hưởng gì bất cứ một cái giấy cái visa nông nghiệp này khi mà các bạn yêu nhau, và khi lỡ các bạn có con các bạn không ảnh hưởng gì hết. Bất quá thì bây giờ người chủ thì nói bây giờ trong cái lúc mà đang làm bạn sanh con phải để cho bạn đi sanh, chứ không lẽ bắt bạn đi ra làm, phải để cho bạn đi sanh. Rồi khi các bạn sanh con rồi các bạn nghỉ, các bạn không phải là vi phạm hợp đồng, mà đó là cái quyền con người. Các bạn có con, các bạn sanh con, đó là cái quyền cá nhân, quyền con người. Người ta tôn trọng các bạn vì cái điều đó, người ta không có ảnh hưởng gì tới cái việc làm của các bạn cả, cũng không ảnh hưởng gì tới cái visa của các bạn cả. Và sau khi các bạn hết cái visa làm nông này, các bạn sanh con rồi, thì lúc đó thứ nhất các bạn sẽ có sự tư vấn của luật sư. Khi các bạn làm hồ sơ giấy tờ hôn thú, các bạn sẽ đi liên lạc với một luật sư di trú, thì họ sẽ cho các bạn biết thêm những cái thông tin chính xác hơn, là các bạn lúc ở bên đây thì như thế nào, hoặc là khi sanh con rồi các bạn phải ở bên này rồi mấy tháng như thế nào đó, và trong lúc cái visa nông nghiệp này nó hết thì các bạn có quyền đổi qua một cái visa nào khác không, thì lúc đó luật sư di trú sẽ cho các bạn biết chi tiết hơn về cái điều này. Mình nghĩ là sẽ có đổi qua một cái nào đó, một cái nào đó. Còn nếu chỉ trường hợp mà các bạn sanh con rồi, ok rồi, các bạn đi về Việt Nam làm giấy tờ, lo giấy tờ, rồi các bạn đổi qua cái visa hôn nhân thì ok, nó không có ảnh hưởng bất cứ một cái gì cả. Nhưng mà ở đây mình nói như vậy là không phải khuyến khích các bạn làm điều này, không phải khuyến khích, bởi vì đôi khi có những cái sự việc mà nó không phải như ý của mình, thì lúc đó các bạn không có nên ngồi buồn hoặc là than thân trách phận.
Cái đó là cái duyên, cái số, cái định, cái mệnh thôi. Nó tới thì nó sẽ tự động nó tới. Còn nếu như các bạn cưỡng cầu hay mưu cầu mà lỡ như không có được như ý của mình, thì sau này các bạn có chuyện gì thì không ai gánh cho các bạn cả. Bản thân của mình phải chịu khổ mà thôi. Lỡ như mình không có nói rõ ra, nhưng mà các bạn cũng hiểu được rằng lỡ một có chuyện gì nó không phải như ý của mình thì nó sẽ không có sự tốt đẹp. Thì mình không khuyến khích các bạn làm điều này. Nhưng thực sự nếu như mà cái tình cảm nó tới, cái duyên định mệnh nó tới, tự nhiên nó tới, thì đó là điều rất là tốt. Thì mình cũng xin trả lời như vậy để cho cô bé này cô kiếm chuyện với mình rồi đó, trả lời cho cô bé này như vậy ha. Rồi cũng chia sẻ cái sự suy nghĩ của mình về cái điều này đến cho tất cả các bạn. Mình cũng nói thêm một điều. Cũng có một cô bé comment đó, nói mình nói chuyện giống như là một ông giáo già ở trường làng, giống như một ông giáo già ở trường làng. Nhưng mà cái may là cái câu nói sau á, là dễ thương thấy sợ. Cũng may là cái câu nói sau nó như vậy, chứ nếu mà cái câu nói sau đó là tôi lấy mất kiến của ông giáo này luôn á, cái đó là mình trốn luôn. Cho nên là mình cũng cảm ơn người bạn nào đã comment như vậy, mình cũng gọi là cảm ơn bạn ha. Bạn cũng không có phải ghét một người ông giáo già. Ok thôi, video clip nó cũng dài, mình cũng xin kết thúc video clip này ở đây. Chúc các bạn luôn được may mắn trong cuộc sống, bình an và nhất là giữ sức khỏe trong cái dịch Covid tại Việt Nam nha, để mà mình còn có những cái tương lai của mình sau này nữa. Ok, mình xin hẹn gặp lại các bạn vào những video clip sau của mình. Xin thân ái và chào tạm biệt các bạn. Bye bye.